Lớn thế này mà không mặc được áo. Trời ơi. Cắn thế nào? Thôi thôi. Đấy là dám thối chứ. Bỏ dép ra. Đúng không? Con Hà Béo đúng không? Ha ha ha.
đúng không? Gì trong mồm nha. Thôi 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 không nghịch nữa. Không chơi nữa. Tôi xin này. Nào. Là biết hết. Con gái để tóc ngắn thì bảo là đẹp hết. Con trai để tóc dài bảo là biết hết.